Tai nghe tiếng tụng kinh tựa như tiếng nhạc, sâu thẳm tâm hồn mát rượi lòng ta. Thành tâm niệm Phật Di Đà, ngày rằm mồng một ta đi lễ chùa. Tăng ni Phật tử lên ni chùa, ai ơi nhớ trăng mồng một ngày rằm ta đi. Ta đi thắp hương niệm Phật chữ Di Đà, mà để một mình tới nơi. Ta đi bày tỏ nỗi niềm ở nơi chốn ni tôn ni nghiêm. Ta đi bày tỏ nỗi niềm là nơi đấng linh thiêng bao nhiêu chúng sinh quỳ lạy Đức Phật từ bi. Nam mô A Di Đà Phật, mà để chúng con thắp đi hương nguyện cầu cho muôn dân chẳng còn nỗi sầu, cho hết nỗi bể dâu, muôn nơi nước mạnh dân giàu, cho hạnh phúc dài lâu bao nhiêu chúng sinh quỳ lạy Đức Phật tội linh. Bao nhiêu chúng sinh quỳ lạy mà ở giữa nơi cửa thiền, quên đi hết mọi ưu phiền, cầu mong bao nỗi bể dâu, quên đi hết mọi ưu phiền, được êm ấm bình yên đi. Hôm nay chúng con với cả lòng thành kính dâng hương hoa lễ bạc tâm thành, mà ở giữa nơi cửa thiền, xin người phù hộ độ trì cho đất nước phồn vinh, non sông muôn thuở được thanh bình, cho đời mãi mãi bình